anh em mình san trong rừng một lòng gắng sức theo bầy. Cố lên soi con chúng ta kín theo danh rừng tiên xa, đồng tâm noi gương mà ánh sáng đã bay. Ba nụ cười khuyên ta rằng đời bầy tươi sáng là do soi con anh em mình sẵn trong rừng một lòng càng sức theo bầy. Cố lên soi con chúng ta kín theo danh rừng tiên xa, đồng tâm nói gương mà anh sáng đã bay. Đi thế nào? Tới Tokyo, mình xách tay chiếc dù Tokyo, dù là dù Tokyo. Bốn phương trời cao về đây chung vui, không phân chia giọng nói tiên cười, cùng nắm tay ra tay tay thân ai. ゆっくりとご入場ください。また、入場所はステージに立って右側奥。
Members, as you enter the arena, we ask that you please listen to the directions given to you by the staff in the orange vest. They will guide you to your seating area. Once again, please take the directions of the staff in the orange vest. They will guide you to your seating section. Should any member of your group become ill and feel sick, please have them contact the trip leader, and they will escort you to the medical aid station located to the back right side of the stage near the dome. Once again, if you do become ill, please contact your unit leader and they will escort you over to the medical aid station. Thank you. To your seat in the arena. Once again, as you enter the arena, please listen to the guidance given to you by the staff in the orange vest. They will guide you to your seating assignment. If you do become ill, please contact your unit leader. They will escort you over to the medical aid station, which is located as you face the stage to the right and rear under the dome. Once again, should you become ill or feel sick, please contact your unit leader. They will escort you over to the medical aid station located to the right and rear of the stage under the dome. Thank you. まずはじめに6機によるデルタ体系で進入します。速度は新幹線と同じ時速約 270km です。誠実で美しい全体飛行をご覧ください。ロッキは会場を離脱後、ただいま T7 が上空を通過したこの平良浜は農業用地として整備されたものですが、その後2001年に開催された山口平良博の会場として利用され、現在では子どもから高齢者までがスポーツや健康づくり、レクリエーションを通した交流や自然観察のできる場所となっています。多目的ドームや水泳プールを有する平良博記念公園、野鳥観察等のできる平良浜自然観察公園、そして現在整備されている風光明媚な瀬戸内海に面したこの平良浜は公園エリアを中心に、各機ごとに縦1列のトレイル体系で進入いたします。尾形修二三等空佐。
熊本県。3番東福井山田健太郎福岡県出身。4番機三島クルーザー松木浩二宮崎県出身三島クルーザー石川義則北海道出身。6番機三島クルーザー萩谷以上の皆さんです。第30回アジア太平洋地域ジャンボリーの開会式を行います。感謝とそして哀悼の意を表するために黙祷を捧げたいと思います。黙祷はじめ。今回の大会のスローガンは和であります。和という言葉は自分もその言葉この字から連想できますように、直ちにこれはハーモニーであるとかユニティであるとか、あるいはまたピースというそういった言葉を連想されることでありましょう。つまり和という言葉は日本を表す、つまりジャパンという意味と、そして日本人の心スピリットを表す、そういった意味合いを持っております。そのことを深く諸君は理解して、そしてそのハーモニーあるいはピース I'd like to congratulate the simultaneous 14 of the 16 Nippon National Jamboree. I want to also express our heartfelt appreciation and thanks to the Scout Association of Japan for hosting this jamboree and for the great preparation it has made to make this jamboree come true. Of course, I have to thank Japanese Scouts, brothers and sisters for their wonderful hospitality extended to us. As chairman of the Asia Pacific Regional Scout Committee,I would like to avail myself of this opportunity to extend the warmest welcome to the brother scouts from the country of Myanmar. ました。国旗、世界スカウト旗、大会旗はステージに向かって右手の掲揚柱へ掲揚されます。続い
続いて海外から参加の52カ国の国旗が入場します。First one is Afghanistan. Australia. Bhutan.Brunei Darussalam, New Zealand, cause there's a party over here, so you might as well be here with the people here. Don't hold back, Pakistan, Papua New Guinea.Singapore, the Philippines, Sri Lanka.Thailand, Vietnam, Angola, Burundi.Cameroon, Council for a grand total of 14,000 participants. 参加国旗、都道府県連盟旗が揃ったところで、国旗の掲揚に移ります。会場の皆さん。
皆さんご着席ください。人の熱い思いと多くの人が力を合わせることの人間の力といいますかね、そういったものを身をもって学ぶことになる、とそのように思います。中学高校からプロ野球とずっと野球をやってきましたけど、振り返ってみると全て多くの皆さんに支えられてやってきたんだなと振り返ってみて初めて分かるんですね。決して一人の力で何かができるわけではありません。個人個人の力は本当に微々たるものです。でもその一人一人の力が一つ一つ結びつくことによって大きな力になるんですね。このジャンボリーを盛り上げて2年後のジャンボリーを日本でね盛大に開催できるように今から準備するんだっていうそういう思いを持ってこの大会を盛り上げていただきたいとそのように思います。どうぞ皆さん頑張ってください。ありがとうございました。本日ここに第16回日本ジャンボリーおよび第30回アジア太平洋地域スカウトジャンボリーがこのように盛大に開催されました。国内外から参加されているスカウトの皆様、関係者の皆様には山口によう出ましたと心より歓迎申し上げます。さて大会直前となります。ありがとうございました。Mạnh sư Mạnh sư về trong tiếng đều một đoàn người đi không chỉ đầu nói chuyện cười cùng nắm tay ta còn đoàn thân ai trao cho nhau những lời thiết tha trao cho nhau những lời thiết tha nhớ luôn luôn lời thương một chung
màn đêm bao ưu phiền, hy vọng đã vươn lên trong lò cờ của chính chiến, hy vọng đã vươn lên trong chúng nhân chân nước mắt, hy vọng đã vươn dậy như làn sương đang dựng lên trong màn đêm. Bên luồng cằn hy vọng đã vươn lên trên đường buồn dòng sông vắng, hy vọng đã vươn lên trong lòng quyền con xa bến, hy vọng đã vươn dậy những chiều dâng cho buồn căng xuôi trường gian. Hy vọng đã vươn lên trên bàn tay trên mặt mày, hy vọng đã vươn lên trong tim người không vui rồi, hy vọng đã vươn lên chân nhịp nhàng còn đi tới, hy vọng đã vươn dậy trong lòng anh, trong lòng tôi, trong lòng ai. Hy vọng đã vươn lên trong mồ sâu quê ưu sầu, hy vọng đã vươn lên dưới mặt trời em phơi phới, hy vọng đã vươn lên trong cuộc tình toàn thế giới, hy vọng đã vươn dậy trong ngày qua sang ngày nay cho ngày mai. Trong màn đêm bao ưu phiền, hy vọng đã vươn lên trong lò thờ của chính chiến, hy vọng đã vươn lên trong dục nhân tràn nước mắt, hy vọng đã vươn dậy như làn sương đang dựng lên trong màn đêm, hy vọng đã vươn dậy như làn sương đang dựng lên trong màn đêm, hy vọng đã vươn dậy như làn tên đang dựng lên trong màn đêm, hy vọng đã vươn dậy như làn tên đang dựng lên trong màn đêm. Nắm tay lên trán ta nghĩ tới chuyện cuộc đời, rồi ôm đôi ngón tay ta nghĩ tới chuyện ngày qua. Nắm tay lên trán ta nghĩ tới chuyện bây giờ, rồi ôm đôi ngón tay ta nghĩ tới chuyện ngày mai. Cho em tôi giấc mơ đẹp tựa như áng mây mờ, đừng sợ sợ sông tố quay cuồng nếp sông ngây thơ. Em sẽ trong giấc vàng mùa sang những cánh tu tàn, em sẽ trong đám hỏi nào ai thấy em thôi. Nằm bắt tay lên trán ta nghĩ đến chuyện cuộc đời, rồi bấm đốt ngón tay ta nghĩ đến chuyện ngày qua. Nằm bắt tay lên trán ta nghĩ đến chuyện bây giờ, ngồi bấm đốt ngón tay ta nghĩ đến chuyện ngày mai. Đã biết bây giấc mơ thời niên thiếu trông chờ, ngày thì dài mong nhớ loang dần vết đắng trên môi. Tương lai trên đất này làm sao nên có sao rời, quên đi bao oán thù lòng người vẫn gieo vui. Nắm tay
lên trán ta nghĩ đến chuyện cuộc đời, ngồi không đúng ngón tay ta nghĩ đến chuyện ngày qua, đập phát tay lên trán một vườn mùa hoa trái lên mùi lúa chín phơi sân, yêu như yêu những đàn gà con được bước sau hè, đêm khuya bên bếp nồng niềm vui vượt thói loang xa, nắm bắt tay lên trán ta nghĩ đến chuyện cuộc đời, ngồi không đốt ngón tay ta nghĩ đến chuyện ngày qua, nắm bắt tay lên trán biết bao lần đường về làng heo hút ai làm đuổi cách sông ngăn, đêm đã sắp mua tàn bình minh rồi sẽ huy hoàng vang vang trong gió ngàn, một người một tiếng reo hoan, nắm bắt tay lên trán ta nghĩ đến chuyện cuộc đời, ngồi bấm đốt ngón tay ta nghĩ đến chuyện ngày qua, nắm bắt tay lên trán chuyện bây giờ, ngồi bấm đốt ngón tay ta nghĩ đến chuyện ngày mai.
Với nước nhà
vời.